Chào mừng các bạn đến với tin bài AC, luôn cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất trong ngày về thể thao giải trí. Mời các bạn lắng nghe. Kịch bản để U23 Việt Nam lách qua khe cửa hẹp, tiến vào vòng vùng 1 tháng 8 ASEAN. U23 Việt Nam đang đối diện với nhiều khó khăn để cạnh tranh tấm vé tiến vào vòng vùng 1 tháng 8 tại ASEAN 19. Với việc để thua đậm Iran 0-4 ở lượt trận thứ hai, cơ hội để U23 Việt Nam tiến vào vòng vùng 1 tháng 8 ASEAN đã hẹp đi đáng kể. U23 Việt Nam rơi xuống vị trí thứ 3 tại bảng B với 3 điểm cùng hiệu số bàn thắng bại âm 2. Thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn gặp nhiều khó khăn do phải chạm trán đội rất mạnh là Saudi Arabia ở lượt cuối. Theo điều lệ, môn bóng đá nam tại ASEAN gồm 21 đội chia làm 6 bảng, sẽ có 12 đội nhất nhì ở các bảng và 4 đội hạng 3 có thành tích tốt nhất giành vé vào vòng mùng 1 tháng 8. Riêng bảng C chỉ có 2 đội gồm Uzbekistan và Hồng Kông, Trung Quốc, nên hai đội này chắc chắn sẽ đi tiếp, do trước đó Afghanistan và Syria đã xin rút khỏi giải. Khi xét riêng danh sách các đội thứ 3 có thành tích tốt nhất, do bảng D chỉ có 3 đội nên thành tích của các đội thứ 3 với đội cuối bảng sẽ không được tính. Nhiều kịch bản có thể xảy ra với U23 Việt Nam sau lượt trận cuối cùng. Nếu U23 Việt Nam thắng Saudi Arabia, khi đó U23 Việt Nam với 6 điểm chắc chắn sẽ leo lên đứng ở một trong hai vị trí đầu bảng B bất chấp kết quả ở cặp đấu còn lại giữa Iran và Mông Cổ. Điều này cũng đồng nghĩa với việc U23 Việt Nam chắc chắn giành vé đi tiếp. Tuy nhiên, kịch bản U23 Việt Nam thắng Saudi Arabia đang không được đánh giá cao. Lý do là bởi U23 Việt Nam thi đấu chưa thuyết phục trong khi Saudi Arabia là đội rất mạnh ở châu lục. Nếu U23 Việt Nam hòa Saudi Arabia, gần như chắc chắn U23 Việt Nam sẽ đứng thứ 3 ở bảng B. Lúc này, U23 Việt Nam sẽ phải cạnh tranh với 4 đội hạng 3 ở các bảng khác. Do không tính kết quả với đội cuối bảng nên lúc này, U23 Việt Nam chỉ có 1 điểm và hiệu số bàn thắng bại âm 4. Khi đó, cơ hội để U23 Việt Nam đi tiếp là vẫn còn, nhưng sẽ phải phụ thuộc vào những trận đấu còn lại. Tại bảng A, Myanmar, thứ 3 sẽ gặp đội nhì bảng Ấn Độ. Tại bảng E, tâm điểm sẽ là trận đấu giữa Thái Lan và Coes, còn ở bảng F, Indonesia sẽ gặp Triều Tiên trong khi Đài Bắc Trung Hoa đối đầu Kyrgyzstan. Tất cả những trận này đều có tác động tới nhóm đội thứ 3 có thành tích tốt nhất. Nếu Cộng hòa được Saudi Arabia, có thể U23 Việt Nam sẽ phải cạnh tranh về chỉ số phụ so với các đội khác, nhưng hiệu số bàn thắng bại âm 4 sẽ là tương đối khó khăn cho thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn. Nếu U23 Việt Nam thua Saudi Arabia, trong số 5 đội đứng thứ 3 hiện tại mới chỉ duy nhất Thái Lan là có 1 điểm, còn lại đều không điểm do không tính kết quả với các đội cuối bảng. U23 Việt Nam và Myanmar đang xếp hai vị trí cuối do có hiệu số bàn thắng bại âm 4. Trường hợp thua Saudi Arabia, về lý thuyết thì cơ hội để U23 Việt Nam đi tiếp là vẫn còn nếu đội xếp thứ 3 ở một trong 4 bảng đấu còn lại A, D, E, F cũng thua và có hiệu số bàn thắng bại thấp hơn U23 Việt Nam. Tuy nhiên, khi đó xác suất để U23 Việt Nam đi tiếp là rất thấp do bất lợi về chỉ số phụ. Cộng thêm việc các đối thủ cạnh tranh không gặp phải những đối thủ rất mạnh như Saudi Arabia. Về cơ bản, U23 Việt Nam ít nhất phải giành 1 điểm trước Saudi Arabia, còn nếu trắng tay, cơ hội đi tiếp cho thầy trò huấn luyện viên Hoàng Anh Tuấn sẽ rất thấp. Cảm ơn các bạn đã nghe hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất trong ngày. Xin chào và hẹn gặp lại.